nên rang dược liệu Ngọc Châu với thành phần một dược, đinh hương, vỏ cau, muối và các dược liệu giúp chăm sóc, bảo vệ răng lợi từ gốc. Kem đánh răng dược liệu Ngọc Châu góp phần giữ chắc chân răng, ngăn ngừa nhiệt miệng, viêm lợi, chảy máu chân răng.